Cầm xin chào các bác. Trước hết đầu mùa xuân tôi xin chúc các bác được luôn nhiều là sức khỏe, hạnh phúc bên gia đình và các con cháu cùng người thân. Dạ, đây cũng là xuân cho nên con xin hát bài Mộng Chiều Xuân. Quá hay là hay quá.